Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
chị đấy trái trái là tôi gặp chị đây nhắm tích nhắm tích cho bạn tham thèm con này cái mơn thèm này mình cái thèm con nó công ty mơn này nó thay mà mới nữa đó đi ăn thay luôn cái lên được hai rồi không phải không tống chọc nghe ăn được đó mày ăn thành được đấy không ăn đi chứ đấy mình lớp lớn rồi kia cô lớp lớn đáp mọi cái chập cho nó món thèm đó về bà để bây cho suối cái này suối cọc không cái clan tích tích mà hộp sớm nó bám châu này đấy nó hiện tại dùng lời chung này
Rồi đuôi. Giờ lấy về. Vậy đúng rồi, không mà ốc chúng ta cái lần đấu con nó đi cũng không phải. Cái ngọn đó nó con em mới trở lại. Cái này hết là cái gì? Giờ thôi. Đây vâng lại con đạch màu mà đây là được cả màu bay bốn tháng tư mình được sơ bộ cũng còn bay bốn dục á rồi nhưng là ngày nhưng mà hiện thôi kia đấy được là không mọi kia rồi đứng tại tay bây giờ sẽ cả một bữa sẽ cầm một kẹp cặp đó là nó được đạch bên tên kim này mong bao nữa mà nó nơi mình mà được chơi trăm phết một tại ở chương trình và hành về nó một tí thôi, nó được thế đó. Đứng tao lên. Ủa, đây là chuyện vậy. Anh mình thử bị thư nữa. Đặt ra một tí nữa. Thế là mua ảnh chưa thư.